Paris 1956, number 9, Rue Gillecourt. Word is out and everybody's beating on the door. Madame Rachou will let you in. Just smile and ring the bell. Welcome to Nirvana at the Beat Hotel. The sweet smell of Pernod, a Gauloise cigarette. It's a cosmic congregation, but you ain't seen nothing yet. It's an open invitation, an existential clientele, all looking for Nirvana at the Beat Hotel. They looked for it in New York City, in San Francisco Bay. They looked for it in bebop jazz, and it blew them all away. They tried out every avenue, and then said, what the hell? We'll look for it in Paris, at the Beat Hotel. Burroughs came up from Tangiers, Ginsberg from New York. Kerouac came up from Italy and slept out in the park. Gregory Corso came and went, and where he's at, no one can tell. He's still looking for Nirvana at the Beat Hotel. Take me to your leader, take me to the man. Someone has got the answer, someone's got the perfect plan. If you're lurking in the alleys, if you're lurking in the bars, you'll find us in the gutter, lurking at the stars. This ragged band of poets, Christians, Buddhists, Jews, a new beat generation searching for the muse. Some found it in the arms of a mystic mademoiselle looking for Nirvana at the Beat Hotel. The rooms count up to 41, but you can sleep out in the hall. For a few centimes you can get a drink and write your poems on the wall. And the marijuana mixes with the Turkish toilet smell. It's all part of Nirvana at the Beat Hotel. Alex Campbell strums an old guitar someone picked up in Spain. Ginsberg's howling poetry and Kerouac's drunk again. The rent is overdue. There must be something they can sell. Maybe they can sell Nirvana at the Beat Hotel. Someone's taking photographs. Janine takes off her clothes. Marlene's meditating and concentrating on her toes. Jasmine hides in room 16 and curls up in her shell. She's communing with Nirvana at the Beat Hotel. Take me to your leader, take me to the man. Someone has got the answer, someone's got the perfect plan. If you're looking in the alleys, if you're lurking in the bars, you'll find us in the gutter, lurking in the stars. They did it for the journey, and not for getting there. Fame is in a whisper when you pay the taxi fare. It's just this side of heaven and a long, long way from hell. It's somewhere in Nirvana at the Beat Hotel. Nothing lasts forever, and forever's in a rhyme. It's a Buddha-like connection, and everybody has their time. If you want to drink the water, you've got to dig into the well. And maybe then you'll find Nirvana at the Beat Hotel. It was over by 1963, and
everyone had gone. But they'd opened up the road, and the revolution was getting won. And when the poems were painted over, and they rang the final bell, it was goodbye to Nirvana at the Beat Hotel. The myth is stronger than the truth, and the truth can sometimes lie. To see it all for what it was, you need an uncorrupted eye. Was the journey worth it? Only time will tell. Still looking for Nirvana at the Beat Hotel. Take me to your leader, take me to the man. Someone has got the answer, someone's got the perfect plan. If you're lurking in the alleys, if you're lurking in the bars, you'll find us in the gutter, lurking at the stars. Lurking at the stars. We're looking at the stars. Em Thanh Hà xin được chào các bác Hữu Thanh ở trên mọi miền Tổ quốc ạ. Hôm nay thì em xin được giới thiệu với các bác về bộ phối ghép giữa Sony HS1 và cặp loa bằng gỗ JVC HR7 dành cho các bác yêu nhạc số. Và một số chia sẻ cho các bác bắt đầu hoặc là chuẩn bị dẫn dắt con đường chưa thành. Em Sony HS1 này thì em cũng có hai cái nít giới thiệu về các tính năng cũng như là ưu điểm của em lên rồi. Và tiếp đến là cặp loa bằng gỗ JVC HR7 này ạ. Thì về chất âm và độ mộc mạc thì có dòng loa nào mà cạnh tranh được với dòng loa bằng gỗ mà trong cùng với phân khúc giá. Các bác hay nghe các dòng nhạc vàng, bolero, acoustic hay là các bác chơi dòng nhạc hòa tấu ấy, thì đây là một sự lựa chọn quá hợp lý ạ. Vì nó được cả chất âm và được cả về hình luôn ạ. Các bác bắt đầu bước chân vào con đường chơi âm thanh thì em khuyên thật các bác là nên bắt đầu bằng một sản phẩm này. Thứ nhất là vì trong tầm tiền thì khó có cặp loa nào mà đáp ứng được cho các bác về kể về chất âm này cũng như là độ mộc mạc này và chi tiết này. Các bác nên có và sau này nữa các bác nên có trong bộ sưu tập của mình một cặp loa mà có, tại vì nó rất là hay và nó khác hoàn toàn với lại những cái cặp loa khác. Thứ hai là về cặp Sony HS1 ạ. Thì đây là một con DNC và kim cô đâm đi. Nên là cái thời gian đầu các bác mới bắt đầu tập chơi thì các bác sẽ đỡ tốn một khoản tiền là chơi âm đi. Và em này thì cũng có được tích hợp luôn ổ cứng 500 nghi bên trong máy rồi, nên là các bác sẽ không cần lo về vấn đề về nguồn phát nhạc nữa. Thứ ba là các bác chơi âm thanh về sau thì đều đòi hỏi cái sự hiệu quả về âm thanh, chi tiết và chỉnh chu hơn về âm sắc. Thì lúc đó các bác sẽ sắm thêm một con âm đi tầm 3-40 triệu và các bác sẽ vẫn tiếp tục phối ghép vào đây. Thì em đảm bảo với các bác là các bác sẽ nghe cặp loa này hoàn toàn khác, chất âm hay cực kỳ luôn ạ. Và càng về sau hơn nữa thì là sau khi lỗ tai của các bác sẽ được ăn ngon nó quen rồi thì là nó trở nên rất là khó tính. Và nó có sự so sánh giữa các dòng loa với nhau ấy, thì là lúc đấy các bác sẽ chuyển qua CCD và sắm qua một cặp loa xịn nữa, thì lúc đấy là các bác đã có một kiến thức rồi, nên là các bác sẽ tránh được mất được thêm cái khoản tiền hoang gọi là cái tiền học việc ấy. Và bên trên thì là một số của em, một số chia sẻ với em cho các bác mới bắt đầu tập chơi hay là các bác sắp bắt đầu bước chân vào con đường chơi âm học này ạ, con đường học âm học đấy. Và một sản phẩm Sony HS1 này thì bên em đang có mức giá là 17,5 triệu, hàng thì còn gần như mới nha các bác. Và cặp loa JVC HR7 này thì bên em đang có mức giá là 5,5 triệu, còn gần như là mới ạ. Chỉ có một vài vết tích tâm nhỏ xíu thôi ạ. Các
bác có nhu cầu mua sắm thì có thể liên hệ trực tiếp với em hoặc là nhắn tin cho em qua fanpage để liên hệ tả cho em. Và em xin được dừng clip tại đây, tại vì clip cũng khá là dài rồi. Đêm trong đêm ngồi nhớ lại từng câu chuyện ngày xưa. Mẹ về đứng dưới mưa, che đàn con nằm ngủ, cánh từng bước chân thù, mẹ ngồi dưới cơn mưa. Mẹ lội qua con suối dưới mưa bom không ngại, mẹ nhẹ nhàng đưa lối tiễn con qua núi đồi. Mẹ chìm trong đêm tối gió mưa, tóc che lối con đi. Trong đêm ngồi nhớ lại từng câu chuyện ngày xưa. Mẹ về đứng dưới mưa, che từng căn nhà nhỏ, xóa sạch vết con về, mẹ ngồi dưới cơn mưa.
trong đêm ngồi nhớ lại từng câu chuyện ngày.